Bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao video của mình đầu tư cả tuần trời quay dựng mà vẫn lẹt đẹt vài lượt xem, trong khi các kênh lớn chỉ cần vài câu nói là đã cuốn hút hàng triệu người? Bí mật không nằm ở máy quay xịn hay kỹ xảo đẹp mà nằm ở 5 giây định mệnh đầu tiên. Nếu bạn thất bại ở phần hook, câu dẫn, mọi nỗ lực phía sau đều trở nên vô nghĩa. Trong video này, tôi sẽ không dạy bạn những chiêu trò hack ảo. Tôi sẽ tiết lộ bộ khung tâm lý học hành vi gồm 6 từ khóa quyền lực giúp bạn giữ chân người xem ngay lập tức. Đây là công thức thực chiến đã được kiểm chứng để biến người lạ thành fan cứng và giúp kênh của bạn nổ view bền vững bất chấp thuật toán. Đừng lãng phí công sức sáng tạo nữa nếu bạn chưa biết cách lắp ghép 6 mảnh ghép ngôn từ này. Xem ngay để nắm giữ bản đồ kho báu của sự chú ý. Nhiều người vẫn lầm tưởng rằng muốn giữ chân khán giả thì phải là một thiên tài ngôn từ hay cao thủ thao túng tâm lý. Nhưng sự thật thì không phải vậy. Bí mật đằng sau những kênh đạt hàng triệu lượt xem không nằm ở tài năng bẩm sinh hay những câu chữ hoa mỹ rỗng Twitch. Nó nằm ở một bộ khung tâm lý học hành vi vô cùng đơn giản, được tạo nên từ những từ ngữ rất đời thường mà chúng ta thường bỏ qua. Hôm nay, tôi không dạy bạn những chiêu hack view, viển vông. Tôi sẽ đưa cho bạn một tấm bản đồ để giải mã tâm trí đám đông thông qua 6 từ khóa quyền lực nhất. Đây chính là những viên gạch nền móng giúp bạn làm chủ cuộc chơi này, không phải nhờ vận may, mà nhờ sự thấu hiểu sâu sắc bản chất con người. Hãy thử hình dung, bạn bỏ ra cả một tuần trời dốc hết tâm sức để quay và dựng một video. Bạn chăm chút từng khung hình, chỉnh từng âm thanh và tin chắc rằng đây sẽ là sản phẩm có thể thay đổi cuộc đời mình. Thế nhưng, khoảnh khắc bạn nhấn nút đăng tải, thứ bạn nhận lại chỉ là một sự im lặng lạnh lẽo đến đáng sợ. Không lượt xem, không bình luận, không một ai để tâm. Cảm giác ấy còn đau hơn cả mất tiền, bởi nó như phủ nhận toàn bộ sự tồn tại và nỗ lực bạn đã bỏ ra. Vì sao điều đó lại xảy ra? Có phải thuật toán đang ghét bạn? Hay đơn giản là bạn chưa gặp may? Không. Sự thật phũ phàng, khán giả chẳng bao giờ quan tâm bạn đã vất vả ra sao. Trong kỷ nguyên của sự sao nhãng, bộ não con người được lập trình để lướt qua mọi thứ và họ chỉ cho bạn đúng 3 giây ngắn ngủi để trả lời một câu hỏi duy nhất. Thứ này có đáng để tôi dừng lại không? Nếu bạn không giành chiến thắng trong 3 giây ấy, mọi giá trị phía sau đều trở nên vô nghĩa. Nếu bạn trân trọng những chia sẻ thẳng thắn, không màu mè và muốn đồng hành cùng tôi trên con đường làm giàu bền vững từ kiến thức thật, hãy dành một giây nhấn vào nút đăng ký kênh ngay bên dưới. Sự ủng hộ của bạn chính là động lực lớn nhất để tôi tiếp tục mổ xẻ những bài học xương máu này trong các video sắp tới. Và trước khi chúng ta đi sâu vào chi tiết, tôi muốn bạn dừng lại, suy nghĩ thật kỹ và để lại quan điểm của mình dưới phần bình luận thông qua câu hỏi trắc nghiệm sau. Theo bạn, điều gì thực sự quyết định sự thành bại của một nhà sáng tạo nội dung về lâu dài? Khả năng chạy theo xu hướng và bắt trend nhanh nhạy. B. Khả năng thấu hiểu tâm lý con người và kiên trì tạo ra giá trị cốt lõi. Hãy comment A hoặc B ngay bên dưới. Câu trả lời của bạn sẽ cho tôi biết tư duy của bạn đang đứng ở đâu trên hành trình này. Hãy tưởng tượng, một chiếc hook hoàn hảo không phải là những câu chữ bay bổng đầy cảm xúc, mà là một công trình được lắp ghép chuẩn xác đến từng chi tiết. Bạn không cần ngồi cắn bút chờ cảm hứng từ trên trời rơi xuống. Việc bạn cần làm chỉ là chọn đúng 6 viên gạch ngôn từ và đặt chúng vào đúng chỗ. Trong số đó, 4 viên gạch đầu tiên là yếu tố bắt buộc, đóng vai trò như bộ khung xương giúp câu chuyện đứng vững trước sự thờ ơ của đám đông. Trước hết, bạn phải có một chủ thể rõ ràng. Khán giả cần nhận ra ngay lập tức họ đang theo dõi ai. Là tôi với những trải nghiệm xương máu hay là bạn với những khát khao thầm kín đang chờ được giải quyết. Tiếp theo là viên gạch của hành động. Không ai hứng thú với một bức tranh đứng yên, họ muốn thấy sự chuyển động, một động từ đủ mạnh để thể hiện nỗ lực hoặc sự thay đổi. Và hành động ấy sẽ dẫn tới đâu? Đó chính là viên gạch thứ ba, mục tiêu. Bản năng con người vốn rất thực dụng, họ muốn nhìn thấy kho báu, thấy điểm đến rực rỡ trước khi quyết định đồng hành cùng bạn trên hành trình đó. Nhưng thứ thực sự khiến họ không thể rời mắt, vũ khí bí mật của những video đạt hàng triệu lượt xem lại nằm ở viên gạch thứ tư, sự tương phản. Đây là khoảng cách đầy mê hoặc giữa thực tại và ước mơ, giữa điểm xuất phát thấp kém và đích đến huy hoàng. Khoảng cách càng lớn, nghịch lý càng sâu thì sự tò mò càng bị kích thích mạnh mẽ.
Khi bộ khung vững chắc này đã hình thành, bạn chỉ cần bổ sung thêm 2 viên gạch đòn bẩy cuối cùng để tối ưu sức mạnh. Đó là bằng chứng để phá vỡ mọi hoài nghi, khẳng định uy tín của người nói và yếu tố thời gian để tạo cảm giác cấp bách, thúc đẩy người xem phải tiếp nhận thông tin ngay lập tức. Khi 6 mảnh ghép này hội tụ, bạn không chỉ đơn thuần là đang viết mà đang lập trình tâm trí khán giả đi theo mong muốn của mình một cách tự nhiên nhất. Lý thuyết sẽ mãi chỉ là những gam màu xám nếu thiếu đi sức sống của thực tế. Để thật sự tin vào quyền năng của 6 viên gạch này, chúng ta hãy cùng quan sát cách những bậc thầy ở các lĩnh vực khác nhau đang lặng lẽ dẫn dắt tâm trí đám đông ra sao. Bạn sẽ nhận ra rằng, dù là nội dung giải trí, giáo dục hay những câu chuyện tâm sự đời thường, dù phong cách thể hiện có khác nhau đến mức nào, thì mã gen thành công hay công thức cốt lõi bên trong vẫn luôn nhất quán. Hãy thử nhìn vào một video công nghệ thu hút hàng chục triệu lượt xem với câu mở đầu khẳng định rằng bạn có thể dạo bước trong ngôi nhà mơ ước của mình ngay cả khi chưa đặt viên gạch đầu tiên. Sức hút ở đây không nằm ở kỹ xảo quay dựng, mà đến từ sự tương phản cực độ giữa hiện thực và khát khao. Bình thường, con người chỉ được thấy căn nhà sau khi nó hoàn thành, nhưng câu nói ấy đã đảo ngược quy luật quen thuộc, vẽ nên một viễn cảnh nơi chủ thể nắm quyền kiểm soát tương lai của mình ngay từ trước khi nó thành hình. Hoặc một ví dụ khác trong lĩnh vực xây dựng thương hiệu cá nhân, khi tác giả khuyên bạn nên rửa bánh mì trước khi ăn. Nghe thật điên rồ và vô lý, phải không? Nhưng chính sự vô lý ấy lại là chiếc bẫy hoàn hảo. Nó phá vỡ trạng thái bình thường của não bộ, nơi bánh mì vốn dĩ chẳng bao giờ cần rửa. Hành động ngược đời này tạo ra một cú sốc nhận thức, buộc ngón tay bạn phải khựng lại giữa dòng lướt vô thức để tìm lời giải cho nghịch lý đang diễn ra trước mắt. Rồi đến những video về tình cảm, đánh thẳng vào nỗi đau sâu kín nhất của con người. Khi một chuyên gia nói rằng nếu bạn tìm được người tin vào giấc mơ của bạn hơn cả chính bạn, hãy cưới cô ấy ngay hôm nay. Sức nặng của thông điệp nằm ở chuỗi. Mục tiêu chạm đúng khao khát được thấu hiểu, kết hợp với yếu tố thời gian ngay hôm nay tạo ra sự thôi thúc mạnh mẽ, không cho phép sự chần chừ tồn tại. Bạn thấy đấy, những người thành công nhất không hề sáng tạo một cách ngẫu hứng. Họ chỉ đơn giản là vận dụng thuần thục bộ khung tâm lý này để chạm vào điểm yếu mềm nhất trong tâm trí khán giả. Có thể ngay lúc này, trong đầu bạn đang vang lên một giọng nói nhỏ thì thầm rằng mình không có năng khiếu viết lách, rằng bản thân sinh ra không phải để tạo ra những câu chữ trau chuốt, hoa mỹ. Nhưng hãy nhớ cho kỹ, sáng tạo chưa bao giờ là chuyện phát minh lại chiếc bánh xe, mà là học cách làm cho nó lăn xa nhất có thể. Nếu bạn đang bế tắc trước trang giấy trắng, hãy thử áp dụng phương pháp rèn luyện kỷ luật nhất của những người thành công trong im lặng, đó là quy trình sao chép thông minh hay còn gọi là copy work. Đừng khởi đầu bằng việc vắt óc suy nghĩ trong tuyệt vọng, hãy bắt đầu bằng sự khiêm tốn, học hỏi từ những người khổng lồ. Hãy tìm đến những kênh hàng đầu trong lĩnh vực của bạn, chọn lọc ra các video có sức lan tỏa mạnh mẽ nhất trong năm vừa qua, những nội dung đã được thị trường kiểm chứng. Sau đó, hãy làm một việc nghe có vẻ đơn điệu nhưng lại sở hữu sức mạnh ghê gớm. Chép lại nguyên văn câu mở đầu của họ ra giấy. Khi ngòi bút lướt trên trang, bạn không chỉ đang sao chép chữ nghĩa, mà còn đang hấp thụ nhịp điệu, cấu trúc và cách tư duy của một bộ não chiến thắng. Tiếp theo là công đoạn giải phẫu. Hãy nhìn thật kỹ câu văn đó và xác định đâu là bộ khung xương sống của nó. Chủ thể được đặt ở vị trí nào? Sự tương phản được tạo ra sao? Khi đã hiểu rõ phần khung, việc còn lại của bạn trở nên đơn giản, thay lớp da thịt bên ngoài. Hãy gạt bỏ chủ đề của họ và lấp vào đó câu chuyện của bạn, nỗi đau của chính khán giả mà bạn đang phục vụ. Nếu họ nói về nấu ăn, hãy dùng cấu trúc ấy để nói về lập trình. Nếu họ nói về tài chính, hãy áp dụng nó cho sức khỏe. Kiên trì lặp lại quy trình này 10 lần, 20 lần mỗi tuần. Rồi sẽ đến lúc sự gượng gạo ban đầu tan biến, nhường chỗ cho phản xạ tự nhiên. Bạn sẽ viết ra những câu hook sắc bén, như lưỡi dao cạo mà không cần gắng sức. Bởi tư duy của những người giỏi nhất đã dần trở thành bản năng của chính bạn. Chúng ta vừa cùng nhau bước qua một hành trình bóc tách những bí mật tưởng như phức tạp nhất của thế giới sáng tạo nội dung, để rồi đi đến một kết luận rất rõ ràng. Thành công không phải là phép màu hay sự may rủi ngẫu nhiên, mà là kết quả của việc thấu hiểu sâu sắc tâm lý con người và áp dụng kỷ luật nghiêm ngặt vào từng câu chữ. Bộ khung 6 từ khóa quyền lực mà chúng ta phân tích
không đơn thuần là một công thức viết, nó là chiếc chìa khóa vạn năng mở ra cánh cửa bước vào tâm trí người khác. Bạn không cần trở thành một văn hào, cũng không cần phải là kẻ thao túng. Bạn chỉ cần là chính mình, nhưng biết cách sắp xếp thông điệp sao cho chạm trúng nỗi đau và khát khao thầm kín của khán giả. Con đường làm giàu chậm mà chúng ta lựa chọn không hứa hẹn một sự đổi đời hào nhoáng sau một đêm, nhưng nó đảm bảo cho bạn một nền tảng vững chắc và bền bỉ theo thời gian. Mỗi ngày bạn kiên trì luyện tập phương pháp sao chép thông minh, mỗi lần bạn khiêm tốn học hỏi từ những người đi trước, là mỗi lần bạn âm thầm gieo những hạt mầm kỹ năng xuống mảnh đất của chính mình. Và rồi sẽ đến lúc bạn nhận ra mình không còn phải chạy theo xu hướng nữa, mà chính bạn, với tư duy sắc bén đã được mài giũa, sẽ trở thành người dẫn dắt cuộc chơi. Bài học lớn nhất rút ra không chỉ dừng lại ở việc làm video YouTube, mà là bài học về sự thấu cảm trong mọi hình thức giao tiếp của cuộc sống. Cốt lõi của một chiếc khúc hiệu quả chính là hạ cái tôi của bản thân xuống để nâng lợi ích của người nghe lên. Dù bạn đang viết một email xin việc, chào bán một sản phẩm hay thuyết phục một đối tác, hãy luôn ghi nhớ rằng con người quan tâm đến vấn đề của chính họ trước tiên. Đừng bao giờ bắt đầu bằng điều bạn muốn nói, hãy bắt đầu bằng sự tương phản giữa thực tại của họ và tương lai tốt đẹp hơn mà bạn có thể mang lại. Hãy thử áp dụng tư duy này ngay từ ngày mai. Trước khi mong ai đó lắng nghe mình, hãy tự hỏi tại sao họ phải quan tâm. Khi bạn trả lời được câu hỏi đó bằng sự chân thành và kỹ thuật đúng đắn, bạn sẽ nắm trong tay sức mạnh của sự ảnh hưởng. Trước khi khép lại video, tôi muốn dành cho bạn một câu hỏi rất đơn giản. Sau khi đã hiểu những quy luật ngầm phía sau màn hình, từ ngày mai khi lướt mạng xã hội, bạn sẽ chọn nhìn đời bằng đôi mắt của một khán giả thụ động hay của một người sáng tạo chủ động học hỏi? Hãy để lại bình luận khán giả hoặc người sáng tạo ngay bên dưới để chúng ta cùng chia sẻ quan điểm với nhau. Và nếu bạn trân trọng những chia sẻ thực chiến, không màu mè này, đừng quên bấm nút đăng ký kênh ngay bây giờ để tiếp thêm động lực cho tôi tiếp tục tạo ra những nội dung giá trị trong thời gian tới. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.